Chúng ta nhìn thấy Trung Đông ở bên trái bản đồ tức là hướng Tây, Trung Quốc ở bên phải bản đồ tức là hướng Đông. Trung Quốc thì mua nhiều dầu của Trung Đông, và mua rồi thì làm thế nào để đưa dầu từ Trung Đông về Trung Quốc đây? Hiện nay thì dầu từ Trung Đông về Trung Quốc vẫn đi theo con đường truyền thống, và con đường truyền thống của dầu nó là con đường biển. Xuất phát từ những nước như là Ả Rập Xê Út, Iraq, Iran, đi qua eo biển Hormuz, đi vào Ấn Độ Dương, đi qua eo biển Malacca, đi vào Biển Đông, rồi đi về Trung Quốc. Nhưng vấn đề là eo biển Malacca rất hẹp và dễ bị kiểm soát. Nếu chẳng may có xung đột thì tắc nghẽn ngay. Và Trung Quốc gọi đây là nỗi ám ảnh Malacca. Và để giảm bớt nỗi ám ảnh đó, họ chọn cách xây đường ống dẫn dầu, nhưng không phải là xây toàn bộ. Thế thì tại sao không xây luôn toàn bộ đường ống dẫn dầu từ Trung Đông về Trung Quốc? Nhìn vào bản đồ thì cái ý tưởng kéo một đường ống dẫn dầu thẳng từ Trung Đông về Trung Quốc nghe rất là hợp lý. Thôi cứ nối hai điểm lại với nhau là xong. Nhưng mà thực tế cái đường thẳng ấy lại chạy qua một trong những vùng địa lý khó nhằn nhất trên thế giới. Đường ống đấy nếu được xây thì nó phải vượt qua sa mạc nóng như thiêu như đốt ở Trung Đông, rồi nó lại phải leo qua những dãy núi cao hàng nghìn mét ở Iran, ở Afghanistan, thậm chí là chạm đến khu vực rìa của Himalaya. Tổng chiều dài của nó có thể lên đến từ 5.000 cho đến 8.000 km tùy từng đường đi, dài gần gấp đôi nhiều hệ thống đường ống lớn nhất hiện nay. Và nói một cách dễ hình dung thì đây không phải là việc cứ lấy cái ống nối vào nhau để kéo qua như là kéo qua cánh đồng kiểu bơm nước, mà là kéo qua những cái vùng địa lý khó nhằn nhất của thế giới. Nhưng địa lý chỉ là một phần, nửa còn lại cũng liên quan đến địa lý, đó là tiền. Địa lý càng khó thì xây càng tốn nhiều tiền. Đường ống dầu thì không rẻ, trung bình vài triệu đô mỗi km, nhân lên đến mấy nghìn km như vậy. Chi phí có thể đội lên hàng chục, thậm chí là cả trăm tỷ đô nếu tính cả địa hình phức tạp, mà xây xong lại còn phải bảo vệ nữa chứ. Và đây là một trong những cái công trình phức tạp bậc nhất trên hành tinh. Đường ống lại còn phải đi kèm với trạm bơm, với bảo trì, với kiểm soát rò rỉ, với cả sửa chữa liên tục. Nó giống như một thứ đốt tiền rất ghê gớm. Rồi nếu như có đủ tiền để mà xây rồi, vượt qua được những cái yếu tố địa lý kia rồi, thì còn một yếu tố nữa, đó là yếu tố chính trị. Cái này còn đau đầu hơn cả tiền. Một đường ống như vậy sẽ phải đi qua hàng loạt quốc gia, từ những nước vùng vịnh, rồi là qua Iran, qua Iraq, qua Afghanistan, qua Pakistan, xuyên Trung Á trước khi vào Trung Quốc. Mỗi nước như vậy thì họ lại có một luật khác nhau, có một chính quyền khác nhau, có một mức độ ổn định khác nhau, có một sự thân thiện khác nhau với Trung Quốc. Chỉ cần một nước có vấn đề, chẳng may mà chính quyền nước nào đó thay đổi, xung đột, hoặc đơn giản họ bỗng nhiên không thích nữa, thế là cả hệ thống sẽ bị khóa van. Hiểu đơn giản, bạn xây một cái đường ống dẫn nước về nhà mình đi. Bây giờ qua 5-6 ông hàng xóm, chỉ cần một người đổi ý, thế là nước không về được nhà mình. Nữa là dẫn dầu qua 5-6 nước, rồi nó còn dài như thế. Chưa hết, về mặt an ninh, đường ống dài hàng nghìn cây số gần như không thể bảo vệ tuyệt đối. Nó trở thành mục tiêu lý tưởng cho phá hoại, chỉ cần một vụ nổ nhỏ ở một đoạn hẻo lánh là toang ngay. Trong khi đó hiện tại, vận tải biển dù phải đi qua những điểm nghẽn như eo biển Hormuz hay là eo biển Malacca lại có lợi thế linh hoạt. Tàu có thể đổi tuyến, chia nhỏ chuyến hoặc điều chỉnh theo tình hình. Đường ống thì không có lựa chọn đó vì nó nằm im một chỗ, rất dễ bị đánh trúng vào điểm yếu. Vì vậy nên Trung Quốc mới làm một cách rất là thú vị như thế này. Họ không chọn cách kéo thẳng một đường ống mà chọn một chiến lược thông minh hơn, kết hợp đường biển với các đường ống, và đường ống này thì ngắn hơn. Ví dụ bây giờ họ đang dùng tuyến Myanmar, Vân Nam, tức là dầu vẫn đi bằng tàu trong phần lớn hành trình, nhưng cắt cua ở cái đoạn nguy hiểm nhất rồi bơm vào đất liền, từ đất liền thì bơm vào Trung Quốc. Và đây chính là đường ống chúng ta đang nói đến, tuyến Myanmar, Vân Nam. Tuyến này thì dài khoảng 770 km, có đường kính là gần 80 cm, tức là một người lớn có thể chui lọt. Nó chạy từ một cái cảng có cái tên rất khó đọc, đó là Kiapiu. Nói thật là có phải đọc đi đọc lại, xóa cái đoạn ghi âm nhiều lần mới đọc đúng được, mà chưa chắc đã đúng. Xuyên qua Myanmar rồi đi vào Trung Quốc. Dọc theo tuyến này là hàng loạt những trạm bơm áp lực cao giúp đẩy dầu đi liên tục, vì với khoảng cách như vậy, dầu không thể tự chảy. Về mặt năng suất, con số quan trọng là khoảng 22 triệu tấn dầu mỗi năm, tương ứng với khoảng 440.000 thùng dầu mỗi ngày. Nghe thì lớn, nhưng mà nếu so với quy mô tiêu thụ của Trung Quốc thì hình như là chưa lớn lắm. Đường ống Myanmar Vân Nam chỉ đáp ứng được khoảng 4 cho đến 5% tổng nhu cầu dầu của toàn nước Trung Quốc. Nhưng cũng điều thú vị ở đây lại lật ngược lại vấn đề một tí, đó là 5% của Trung Quốc cũng là một con số đủ nuôi một khu công nghiệp hoặc một tỉnh. Quan trọng hơn, đây là 5% không đi qua eo biển Malacca, tức là 5% này mang ý nghĩa rất là to.
Để dễ hình dung, mỗi ngày đường ống này vận chuyển lượng dầu tương đương hàng trăm xe bồn nối đuôi nhau, hoặc khoảng 1/5 của một tàu dầu siêu lớn. Nó sẽ chạy liên tục 365 ngày không nghỉ, giống như một dây chuyền công nghiệp khổng lồ. Chi phí để xây dựng thì cũng khá là đắt đỏ. Riêng đường ống dầu này đã ngốn khoảng 2,5 cho đến 3 tỷ đô. Còn nếu tính cả cái phần xây dựng cảng ở Myanmar, gồm có hệ thống lưu trữ và đường ống khí đi kèm, thì tổng chi phí có thể lên đến 6 đến 7 tỷ đô. Nói cách khác, đây là số tiền đủ để xây một khu đô thị hiện đại, nhưng lại được chôn xuống đất dưới dạng một hệ thống ống thép kéo dài xuyên rừng núi. Và chi phí đó chưa dừng lại ở xây dựng mà còn kéo dài suốt vòng đời vận hành, gồm có tiền bảo trì, tiền bảo vệ và tiền quản lý rủi ro. Vì vậy, giá trị thật của đường ống Vân Nam Myanmar không nằm ở việc nó vận chuyển được bao nhiêu dầu, mà nằm ở chỗ nó tạo ra một cái tuyến thay thế cho eo biển Malacca. Nó giống như một lối thoát hiểm trong một tòa nhà lớn. Bình thường thì có thể chẳng ai để ý và cũng ít người đi, nhưng mà khi xảy ra sự cố thì nó sẽ trở thành con đường sống còn. Trung Quốc không xây nó để thay thế hoàn toàn đường biển, mà để đảm bảo rằng trong mọi kịch bản xấu nhất, họ vẫn sẽ có một dòng chảy năng lượng không bị bóp nghẹt, dòng chảy đi qua Myanmar. Vì sao Myanmar lại cho Trung Quốc xây dựng đường ống trên lãnh thổ của mình? Chúng ta đều biết Myanmar là một quốc gia bất ổn, nhưng chính vì vậy mà họ lại càng khó từ chối những dự án lớn như đường ống của Trung Quốc. Với một quốc gia bất ổn còn nhiều khó khăn về kinh tế, đặc biệt ở những vùng như là vùng Rakhine, nơi có cái cảng đầu vào, thì vài tỷ đô đầu tư là một con số rất lớn. Trung Quốc không chỉ xây đường ống mà còn kéo theo cả cảng biển, hạ tầng, dòng tiền và việc làm cho người dân Myanmar. Với Myanmar, đây giống như có người sẵn sàng bỏ tiền phát triển một khu vực mà họ chưa đủ nguồn lực để tự làm. Thế là Myanmar đã đồng ý chấp nhận. Nhưng câu chuyện không chỉ là tiền. Myanmar cũng có lợi thế từ hệ thống này. Họ thu phí quá cảnh và có thể tận dụng một phần năng lượng ở đây. Đặc biệt là đường ống khí còn khai thác chính nguồn tài nguyên của đất nước Myanmar. Tức là họ không chỉ cho Trung Quốc mượn đất mà còn tham gia vào những cái phần tạo ra tiền của Myanmar. Với một nền kinh tế đang phát triển, việc có thêm nguồn thu ổn định từ năng lượng là điều rất hấp dẫn và gần như là một dạng thu nhập thụ động ở cấp quốc gia. Cái yếu tố liên quan đến những câu chuyện nhạy cảm thì cũng thú vị hơn. Myanmar nằm ở vị trí giữa Trung Quốc, Ấn Độ và cũng được nhận sự quan tâm của thế giới phương Tây. Trong nhiều giai đoạn, họ bị phương Tây hạn chế hợp tác và cấm vận, khiến việc lựa chọn những người làm ăn cùng bị thu hẹp. Trong khi đó, Trung Quốc đã trở thành một đối tác gần như không thể thay thế. Trung Quốc vừa có tiền, vừa có sẵn công nghệ và luôn sẵn sàng làm nhanh. Dĩ nhiên, bất ổn thì cũng đi kèm với rủi ro. Đường ống cũng đi qua những khu vực có xung đột sắc tộc, địa hình khó và nguy cơ phá hoại. Nhưng thực tế là các dự án quan trọng kiểu như thế này, với một cái chiều dài khoảng hơn 700 cây số, gồm cả đoạn bên Myanmar và đoạn bên Trung Quốc, thì bảo vệ cũng đơn giản hơn nhiều so với việc dài cả vài ngàn cây số. Giờ hãy cùng nhập vai để xem dòng dầu sẽ di chuyển như thế nào. Đầu tiên là dầu cập cảng của Myanmar. Đây được coi là một trạm trung chuyển. Cái cảng này thì nằm ngay sát Ấn Độ Dương, nơi tàu chở dầu khổng lồ cập bến sau hành trình dài từ vùng vịnh. Điểm đặc biệt đó là tàu đến đây không cần đi qua eo biển Malacca nữa, tức là đến đây là nghỉ được rồi, bốc dỡ hàng xuống dưới. Nơi này giống như một cửa hậu của Trung Quốc nhìn ra Ấn Độ Dương. Dầu từ các tàu sẽ được bơm lên các bể chứa trên bờ và từ các bể chứa thì được chuyển sang hệ thống đường ống. Từ đây thì dầu bắt đầu một hành trình mới, không còn lo sóng biển nữa mà chạy xuyên đất liền qua Myanmar. Như đã nói thì tuyến ống này dài khoảng 770 km, công suất khoảng 22 triệu tấn mỗi năm, đi qua đủ mọi loại địa hình, từ rừng rậm, đồi núi cho đến khu dân cư. Và tất nhiên thì dầu không thể tự chảy suốt quãng đường dài như vậy, mà dọc tuyến phải có những trạm bơm cao áp, đóng vai trò như những trái tim liên tục đẩy dòng dầu tiến về phía Trung Quốc. Nếu không có những trạm bơm này, dầu sẽ gần như là đứng yên. Còn khi hệ thống hoạt động trơn tru, dòng dầu sẽ chảy liên tục như là nước ở trong cái đường ống bơm nước của chúng ta, chỉ khác là quy mô lớn gấp hàng nghìn lần. Phần khó nhất của toàn bộ dự án này không nằm ở kỹ thuật bơm dầu mà nằm ở chính mảnh đất Myanmar. Cái đường ống đi qua khu vực Myanmar thì phải đi qua rừng rậm và địa hình của Myanmar thì phức tạp, đất dễ sạt lở và đặc biệt là những vùng có xung đột sắc tộc kéo dài. Đây là những nơi cũng có khá là nhiều rủi ro. Nguy cơ ở đây có khi thiên nhiên còn không đáng sợ bằng con người. Sau khi vượt Myanmar thì dầu chính thức bước vào lãnh thổ Trung Quốc, cụ thể là tỉnh Vân Nam với điểm trung tâm gần Côn Minh. Tại đây thì hệ thống hạ tầng đã được chuẩn bị sẵn với các nhà máy lọc dầu, các kho chứa khổng lồ và mạng lưới phân phối đi khắp cả đất nước.
Điều thú vị là Vân Nam, vốn trước đây được xem là một khu vực khá xa trung tâm kinh tế, giờ lại trở thành một cửa ngõ năng lượng cực kỳ quan trọng. Từ đây, dầu không chỉ phục vụ khu vực Tây Nam của Trung Quốc mà còn được đưa tiếp vào mạng lưới nội địa, nuôi cả nền kinh tế khổng lồ của phía sau. Nói cách khác, từ một tỉnh từng nằm ở khu vực rìa ngoại vi, thì bây giờ Vân Nam lại trở thành một điểm kết nối chiến lược của cả hệ thống năng lượng quốc gia. So với tuyến Malacca dài hơn, phụ thuộc biển và dễ bị chặn, thì cái tuyến Vân Nam Myanmar này nó ngắn hơn được khoảng 1.200 cây số, tránh được eo biển Malacca và an toàn hơn nếu chẳng may eo biển Malacca có vấn đề. Nhưng nó cũng phải đánh đổi, công suất thì nhỏ và không thay thế được hoàn toàn, có khoảng 5% thôi, không thay thế được hoàn toàn. Đây chính là một phần của dự án được gọi là vành đai và con đường của Trung Quốc. Vậy với đường ống Vân Nam Myanmar, Trung Quốc đạt được gì? Trung Quốc có lối ra Ấn Độ Dương, Trung Quốc giảm phụ thuộc vào Malacca và Trung Quốc tăng ảnh hưởng tại Myanmar. Còn Myanmar nhận được gì? Myanmar nhận được đầu tư, Myanmar nhận được hạ tầng, nhưng đôi khi Myanmar cũng bị phụ thuộc hơn. Bạn nghĩ sao về đường ống này? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu cảm thấy thú vị, nút like và nút đăng ký kênh thì luôn sẵn có. Hẹn gặp lại ở những video tới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.